Lúc đó ấy, thì ngay cả cái cùi tay của tôi ấy, cũng toát hết cả mồ hôi ra. My knees were shaking. Và đầu gối của tôi run ạ. Đây là Nick đang nói hài hước, vì Nick làm gì cái đầu gối đúng không ạ? I didn't know what to say, Và tôi không biết phải nói cái gì cả. but I spoke from my heart, Nhưng tôi đã nói từ trái tim của tôi. and people's lives were changed. Và lúc đó đã có sự thay đổi trong cuộc sống của những người nghe. What if I never did that? Giả dụ như tôi chưa bao giờ thử cái What việc này. what if I never tried? Nếu như tôi chưa bao giờ thử cái việc là nhà diễn thuyết. I've been to now 54 countries. Bây giờ tôi đã đặt chân tới 54 quốc gia. Do you think it was easy? Các bạn có cho rằng đây là một chặng đường dễ dàng không? No. Không. Do you think I feel like I failed sometimes? Các bạn có cho rằng tôi đã có nhiều thất bại không? Yes. Chắc chắn là vậy. But what if I gave up? Nhưng nếu như tôi đầu hàng I would never have come to Vietnam, thì tôi sẽ không bao giờ có dịp để đặt chân tới Việt Nam. and I would not have been able to meet you and Và- speak at your school. Sẽ không bao giờ tới thăm trường Asen gặp gỡ các bạn ở đây. Why do I do what I do? Khi tôi làm những cái điều tôi đang làm, Because of you. lý do vì sao? Là vì chính các bạn. I don't know who you are. Tôi không biết các bạn là ai. I don't know your name, Tôi không biết tên của từng người. and I don't need to know your name. Và tôi cũng không cần biết tên của từng người một. I believe in you, Nhưng tôi tin tưởng vào các bạn. and I believe that you were destined for greatness. Và tôi biết rằng sẽ có một tương lai rất vĩ đại chờ đón các bạn. And it's not about success. Nó không chỉ liên quan đến những sự thành công. Success is about who you are. Sự thành công chính là ở chỗ các bạn là ai. The cleaner at my school, Người lao công quét dọn ở trường tôi he cared about me. là người đã quan tâm tới tôi. He didn't have to, Đương nhiên đấy không phải là bổn phận, là công việc của ông ấy. but he did. Nhưng ông ấy đã làm được. And look what that did. Và các bạn hãy thử xem cái điều sự quan tâm của ông ấy đã mang lại cái gì. He changed my life. Đã thay đổi được cuộc đời tôi. And what did that do? Và điều có nghĩa là gì? I've now spoken to 400 million people around the world. Tôi đã nói chuyện với 400 triệu người trên thế giới. So what's your dream? Vậy giấc mơ của các bạn là gì? Maybe you don't know. Có thể các bạn chưa biết. You know what the greatest dream is? Và các bạn có biết giấc mơ lớn nhất là gì không ạ? Loving each other. Là hãy yêu thương nhau. Not bullying. Đừng có bắt nạt nhau. Not teasing. Đừng có trêu chọc nhau. Not judging. Đừng có phán xét người khác. Not dividing. Và đừng chia rẽ nội bộ. You are my brother. Các bạn là những người anh em của tôi. You are my sister. Các bạn là những người chị em của tôi. And if you're going through something at home that's very difficult, Và nếu như quay trở về nhà, các bạn gặp phải những câu chuyện khó khăn trong gia đình mình, tell someone. thì hãy kể câu chuyện này với người khác. You don't have to fight this fight alone. Các bạn không cần phải chiến đấu một cuộc chiến đấu với mỗi một bản thân mình mà thôi. Sometimes all you need is a good true friend. Đôi khi các bạn cần phải có một số những người bạn thực sự. I am a man of prayer. Tôi là người thường có lời cầu chúc. I am a man of faith. Tôi là người có niềm tin của mình. Maybe your religion is different to mine. Có thể là tín ngưỡng của các bạn khác với tín ngưỡng của tôi. Maybe you're a Buddhist. Có thể các bạn là theo đạo Phật. Maybe you're a Christian. Có thể các bạn theo đạo Tin lành. Whatever it is, Bất kỳ các bạn theo một tôn giáo tín ngưỡng như thế nào có hay không, I have my choice of religion. thì bản thân tôi cũng có cái lựa chọn của mình khi chọn cái tôn giáo của mình. And my prayer Và khi đó tôi cầu chúc, helps me cái lời cầu chúc này đã giúp to lại được become who tôi I am. để trở thành tôi như ngày hôm nay. There's a greater plan Và đã có một kế hoạch nào đó rất là vĩ for đại your life. cho mỗi cuộc sống của chúng ta. A real peace, Đó là có một cuộc sống thật là bình lặng, a real purpose, có một mục đích thực sự and real love. và một tình yêu thực sự. You know, I never thought that I'd get married. Và các bạn biết đấy, tôi chưa bao giờ nghĩ rằng tôi có thể lấy vợ và lập gia đình. I never thought I could hold my children. Và tôi cũng chưa từng nghĩ rằng tôi có thể ôm con mình vào lòng. But my dreams came true Nhưng giấc mơ của tôi đã trở thành sự thật. because I never gave up. Bởi vì tôi không bao giờ đầu hàng. Never give up on you. Không bao giờ đầu hàng đối với chính cả bản thân các bạn. Never give up your search in faith. Và đừng bao giờ đầu hàng trong việc tìm kiếm cái niềm tin của mình. Never give up on your destiny. Đừng bao giờ chịu khuất phục trước số phận. And never give up on each other. Và đừng bao giờ đầu hàng đối với mỗi bản thân chúng ta. You can never give up. Các bạn đừng bao giờ đầu hàng. I love you so much. Tôi yêu các bạn rất nhiều. And I thank you for having me here today. Xin cảm ơn các bạn đã đón tiếp tôi ngày hôm nay. And sometimes you get scared, Đôi khi các bạn sợ hãi, but don't stop. nhưng đừng bao giờ ngừng bước của mình. Sometimes you will fail, Đôi khi chúng ta sẽ thất bại, but don't stop. nhưng đừng bao giờ dừng lại. Keep on going. Hãy phải đi tiếp Believe in yourself và tin tưởng vào bản thân mình and dream big. và có giấc mơ lớn. Never give up. Đừng bao giờ từ bỏ khát vọng. Thank you very much. Xin cảm ơn rất nhiều. So here's
something really important. Có một điều nữa rất là quan trọng. Sometimes we make different choices. Đôi khi chúng ta đứng trước những sự lựa chọn khác nhau. Some choices we make because everyone else is doing it. Đôi khi chúng ta theo một cái lựa chọn nào đó vì những người khác xung quanh chúng ta đều làm như vậy. Let me explain. Tôi sẽ giải thích. When I do something good, Khi tôi làm một việc tốt people see that. thì mọi người đều nhìn thấy, And so it makes them want to be good. và khi đó họ sẽ rất là muốn làm việc tốt theo tôi. If I do something bad, Nếu như tôi làm việc xấu they see that. thì họ cũng nhìn thấy, Well, if Nick is doing something bad, và nếu như Nick làm điều gì đó xấu then I can do something bad. thì họ sẽ cho rằng mình làm việc xấu đó cũng được. If I gossip Và nếu như tôi bàn tán chuyện về người này với người khác, and we tease trêu chọc người khác and we do something wrong against the school rules, và làm cái điều gì đó vi phạm nội quy nhà trường, well, everyone else is doing it, và khi đó tất cả người khác sẽ có thể làm theo chúng ta. but that doesn't mean it's right. Điều đó không nghĩa là đúng. There is a greater reason why we should follow school rules. Có một lý do rất quan trọng vì sao chúng ta phải tôn trọng và làm theo nội quy nhà trường. There are good decisions in life that you need to make. Vì trong cuộc sống ấy có quyết định đúng đắn mà chúng ta nên quyết định theo. And there are reasons why bad things are bad. Và có lý do vì sao những cái điều xấu ấy nó vẫn là điều xấu. Why? Vì sao vậy? So why is gossip bad? Tại sao khi mà chúng ta bàn tán nhau, nói chuyện bạn này, đưa chuyện bạn khác trong lớp ấy lại là xấu? Why is teasing bad? Tại sao chúng ta trêu chọc nhau lại là điều xấu? Because you don't know what they're going through at home. Bởi vì các bạn có thể không tưởng tượng được cái nạn nhân của mình đã trải qua điều gì trong gia đình của các bạn ấy. Everyone's faces at school. Các bạn có thể nhìn thấy bộ mặt của tất cả những người bạn của mình ở trường. Hi, how are you? Và gặp nhau chào hỏi thế nào, có khỏe không? Rất là ổn. How's everything? Mọi chuyện ổn chứ? Tốt mà. Your parents ask you how was school? Và khi về nhà bố mẹ mình cũng hỏi thế nào, đi học ở trường có vui không? Boring. Chán lắm. Did you do your Thế homework? đã làm bài tập chưa? No. chưa What làm. did you learn? Thế học được cái gì? Nothing. Chẳng học được gì cả. And we say these answers, Và đấy là những cái câu trả lời mà chúng ta rất là nghe thấy thường xuyên. but there's more to life. Thế nhưng cuộc sống không chỉ là vậy. There is more to school. Bởi vì ở trường mang lại chúng ta nhiều điều hơn như là như vậy. School trains you to be disciplined Bởi vì trường học sẽ dạy chúng ta tính kỷ luật in making the right decisions, và giúp chúng ta đưa ra quyết định đúng, in trying harder, và giúp chúng ta cố gắng nỗ lực nhiều hơn, in doing your best. cố gắng hết sức. You know, I don't know what your dream is, Và tôi không biết giấc mơ của các bạn là thế nào, and I don't know what you want to do, và tôi không biết các bạn muốn làm gì. but let me tell you, when I didn't know what I wanted to do, I knew what I definitely did not want to do. Nhưng khi tôi biết tôi không có việc gì, tôi không có giấc mơ gì, thì tôi vẫn biết tôi không được làm gì. I never wanted to stop my full potential in my destiny, and never wanted to be a part of someone's reason why they should give up in their life. Thứ nhất là tôi sẽ không bao giờ theo một người nào đó mà người ấy sống không có mục đích và không tin tưởng vào cái mục đích sống của họ. What do I mean? Điều tôi nói nghĩa là gì? When I was at school, Khi tôi ở trường, people bullied me. đã có rất nhiều lần các bạn bè trêu chọc bắt nạt tôi. People teased me. Họ trêu chọc tôi And I pretended that everything was okay, but I was not okay. và tôi cứ giả đò về ngoài như là mọi chuyện đều ổn, nhưng thực sự không phải vậy. And the people at my school Và những người ở trường tôi, did not know how sad I was. các bạn ấy cũng không biết được tôi đã buồn như thế nào khi bị trêu chọc, Did not know how lonely I was. và cũng không cảm nhận được nỗi cô đơn của tôi. And when people tease me, Và khi các bạn ấy trêu chọc tôi, sometimes in one day, đôi khi một ngày nào đó 12 people tease me. đã có 12 bạn trêu tôi lần lượt trong ngày. And the fifth person who teased me didn't know that I was already teased 4 times. Và cái người trêu tôi lần thứ 5 ấy không biết rằng tôi đã bị 4 bạn khác trêu trước đó. And the 12th person who teased me didn't know I was already teased 11 times. Và cái người thứ 12 mà trêu tôi không biết là tôi đã bị 11 bạn trêu trong ngày hôm đó. You don't know at school who's being abused at home. Và các bạn không biết được rằng khi cho đến trường, có thể những bạn khác của mình đang bị bạo hành ở gia đình. You don't know at school who cries themselves to sleep at night. Và đôi khi có rất nhiều bạn đến trường mà đêm hôm trước các bạn đấy đã phải khóc cả đêm và không được ngủ. And you don't know who hates their life because of you. Và chính vì các bạn trêu chọc bạn đó
khiến cho bạn ấy thù ghét cuộc sống. You might think it's fun to tease. Các bạn cứ tưởng rằng trêu chọc người khác là hay. You might think it's okay because everyone's doing it, but it's not okay. Và các bạn cứ tưởng rằng mọi người đều trêu nó cả. Vì sao ta lại không trêu? Thế là ổn, không sao cả. Every single one of you are leaders. Tất cả các bạn đều là những người lãnh đạo. People see what you do. Bởi vì người ta nhìn thấy các bạn đang làm gì. People hear what you say. Các bạn họ nghe thấy bạn đang nói gì. And I challenge you today. Và tôi đưa ra một thách thức để các bạn thử làm ngày hôm To nay. be the best student that you can be. Đó là hãy trở thành một học sinh tốt nhất có thể. But be the best person of love. Và đó sẽ trở thành một con người tốt nhất khi mà có rất nhiều tình thương yêu. Love each other. Hãy yêu thương nhau. Let me ask you. Tôi sẽ hỏi các bạn một câu nhé. If this was your last day at this school, Giả dụ ngày hôm nay là ngày cuối cùng bạn được đặt chân tới ngôi trường này, how would you be remembered? thì mọi người sẽ nhớ tới bạn như một sinh viên hay một học sinh như thế nào? Are you a giver or a taker? Sẽ là một người ích kỷ hay là người bao dung? Do you discourage or encourage? Một người mang lại sự khích lệ cho người khác hay chỉ dìm người khác xuống? Do you tear down people's lives or build them up? Các bạn xé nát cuộc sống của người khác hay giúp họ có được cuộc sống tốt? Because of my funeral, Bởi vì trong tang lễ của tôi, I might die today. có thể ngày hôm nay sẽ ngày cuối cùng và tôi sẽ chết ngày hôm nay. We don't know. Chúng ta không biết được. I could die in a car crash Tôi có thể chết vì tai nạn giao thông ở ngoài đường, or a plane crash hoặc là máy bay rơi và nổ, or a heart attack. hoặc là bị đau tim mà chết. I could die of anything. Tôi có thể chết vì bất kỳ lý do gì. This could be my last speech. Có thể đây là bài diễn thuyết cuối cùng trong đời tôi. At my funeral, Và tại đám tang của tôi they're not going to talk about my thì achievement. họ sẽ không nói về những thành tích mà tôi đạt được. They're going to talk about the spirit of Nick, Họ sẽ nói về tinh thần của tôi, how he loved people, sự yêu thương của tôi dành cho mọi người. how he encouraged people, Làm thế nào tôi đã khích lệ được nhiều người how he built people up. và tôi giúp họ có được cuộc sống tốt hơn. You don't need to have a title to be a leader. Và chúng ta không cần nhất thiết phải có một chức danh thì mới trở thành một nhà lãnh đạo. Vietnam needs help. Việt Nam cần phải có sự giúp đỡ. There's a lot of need in Có this rất country. nhiều nhu cầu cần phải có trong quốc gia này. This world needs help. Và thế giới này cần có sự giúp đỡ. We need each other. Chúng ta cần nhau. You can't change the world till you change Vietnam. Các bạn sẽ không thể nào thay đổi thế giới nếu như các bạn không thay đổi Việt Nam. And you can't make a positive difference in this country until you make a positive difference in this school. Các bạn sẽ không thể tạo được một sự thay đổi tích cực cho tổ quốc các bạn nếu như các bạn không tạo được một sự thay đổi tích cực tại chính ngôi trường này. So who are you? Vậy bạn là ai? Are you going to change the school in a positive way? Các bạn sẽ giúp ngôi trường này thay đổi theo cách tích cực hơn. Are you going to do your best at school Các bạn có cố gắng trở thành người tốt nhất ở trường không? or not? Hay là chúng ta không cố gắng ạ? Dream big Hãy có giấc mơ lớn and never give up. và không bao giờ đầu hàng. Thank you. Xin cảm ơn. Vâng, thưa quý vị, xin được cảm ơn anh Nick, những câu chuyện, những lời chia sẻ của anh. Và một lần nữa xin được mời tất cả quý vị đại biểu cũng như vị khách mời, các bạn học sinh hãy dành tặng cho anh Nick một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt hơn nữa đi ạ. Thưa quý vị, và trong ngày hôm nay chắc hẳn là các bạn học sinh sẽ có những câu hỏi chia sẻ với anh. Vâng, xin được mời những câu hỏi từ các em có thể giơ tay đặt câu hỏi được không ạ? Rồi các bạn học sinh, chúng ta hãy mạnh dạn là chúng ta hãy giơ tay lên và chúng ta sẽ hỏi và Nick sẽ chia sẻ trực tiếp với chúng ta. Rồi cô mời em. Em chào anh, em tên là Thảo Hiền, học sinh lớp 12. Em rất thích chủ đề mà hôm nay anh đã chia sẻ. Điều này giúp em và các bạn có nhiều động lực để cố gắng hơn nữa. Em muốn hỏi anh là em nên làm gì để những người yêu thương em tin vào em một lần nữa, mặc dù là trước đó họ đã mất lòng tin ở em. Cảm ơn. Vâng, xin được cảm ơn bạn rất nhiều. That's a really good question. Đây là câu hỏi thực sự hay. You know, it takes time to build trust. Để xây dựng được niềm tin, lòng tin ý, thì rất mất thời gian. It takes 1 second to break it. Nhưng chỉ mất 1 giây để đánh mất niềm tin đó. The only way to build trust back up Cách duy nhất ý, để chúng ta khôi phục lại niềm tin của mọi người is give it time là chúng ta kiên nhẫn chờ đợi and show them that you can be trustworthy again. và hãy thể hiện cho họ thấy rằng họ có thể tin chúng ta thêm một lần nữa. It's easy to get bitter and frustrated when sometimes it feels like it's taking a long time to build trust up again. Đôi khi ý, thì cái khoảng thời gian chờ đợi này rất là dài, khiến chúng ta thất vọng và bực bội. But it's okay. Nhưng không sao cả, It's worth the time.
Thời gian đó chúng ta chờ đợi là xứng đáng. Just like you. Cũng giống như em vậy. If you trusted someone once Nếu như em tin tưởng bạn nào đó một lần, and they abuse your trust, nhưng niềm tin này đã bị lạm dụng, maybe you'd give them a second chance. thì rất có thể em vẫn cho họ thêm một cơ hội nữa. So it takes time to prove it back. Và cũng phải mất thời gian để chúng ta tin người đó. It's a really wise question. Thì quả thực đây là một câu hỏi rất là khôn ngoan. And so just continue to be that person. Vậy em hãy cứ cố gắng trở thành những người như là bản thân mình. And don't be too guilty. Và đừng có cái cảm giác mặc cảm tội lỗi. Say sorry where you need to say sorry. Khi mà cần xin lỗi thì hãy mạnh dạn mở lời xin lỗi. Learn what you need to learn Và hãy học những điều mà chúng ta cần phải học. and move forward. Và tiếp tục tiến bước. Thank you very Xin much. cảm ơn em. Xin được câu hỏi. Cảm ơn câu hỏi rất hay của em. Tiếp theo đây xin được mời tiếp tục ạ. Câu hỏi thứ hai ạ. Một bạn ở phía rất là xa, em có thể lên đây được không? Vâng, xin mời Đức Hòa. Anh nhớ luôn. Và Đức Hòa là một hot boy của trường Hoa Sen đấy ạ. Em chào anh Nick, em là Trần Đức Hòa, học sinh lớp 12 điểm 1. Thì em đã đọc rất là nhiều câu hỏi, câu nói của anh ở trên internet về nghị lực sống và khát vọng vươn lên. Thì hôm nay em muốn được hỏi là để có được những cái nghị lực phi thường ấy thì anh đã rèn luyện mình mỗi ngày như thế nào? Vâng, xin được cảm ơn em. Thank you so much. Xin cảm ơn em rất nhiều. The first thing is always being thankful and counting my blessings. Trước hết chúng ta phải luôn luôn biết ơn với cuộc sống. I'm thankful for my wife, Đầu tiên, tôi biết ơn vì tôi đã có người vợ, my child. đã có một đứa con. I already told them today that I love them. Và ngày hôm nay tôi vừa nói với họ rằng tôi rất yêu họ. I always start the day off that way. Và đấy là cách mà tôi luôn luôn bắt đầu một ngày mới. I also start the day off with prayer. Và sau đó thì tôi cầu nguyện. Some prayers are shorter, some prayers are longer. Đôi khi thì dài, đôi khi thì ngắn. But I know I need God's help. Nhưng mà đôi khi tôi vẫn cần sự hỗ trợ của người sáng tạo. So religion is important. Và tất nhiên tôn giáo tín ngưỡng cũng là quan trọng. And then looking forward, Và trong tương lai, coming here to this school, quay trở lại ngôi trường này. not knowing that I would meet you, Và cũng có thể là chúng ta không nhớ là chúng ta đã gặp nhau. not knowing that, you know, I would be able to see all of you today. Bởi vì tôi không thể nào mà gặp gỡ từng người một trong số các bạn ở đây ngày hôm nay. It excites me Nhưng tôi vẫn thấy rất là phấn khởi to speak, được nói, to share inspiration, được chia sẻ niềm cảm hứng. because I know Bởi vì tôi biết that at least one person needs to hear this message. đã có ít nhất một người cần một thông điệp mà And tôi if muốn you nói. wake up every morning Và mỗi buổi sáng khi chúng ta thức giấc in the hope that you can make a difference in one person's life today, thì hãy giữ niềm hy vọng rằng chúng ta có thể thay đổi được cuộc sống ít nhất một người trong ngày hôm nay. you have more passion. Khi đó chúng ta sẽ có niềm đam mê hơn nữa. Maybe that's really being a listening ear to a friend. Có thể chúng ta sẽ có một cái sự kiên nhẫn lắng nghe người bạn của mình hơn. Maybe making sure that my friends are okay. Và đảm bảo rằng người bạn của mình là ổn. Maybe it's helping someone. Hoặc là giúp đỡ người bạn mình một chút. Whatever it is, Dù là gì chăng nữa, waiting for the expectancy of trying to make a difference hãy cố gắng chờ đợi khi chúng ta cơ hội tạo được sự khác biệt. is a good thing. Đó đã là ngày tốt rồi ạ. Thank you. Xin cảm ơn em. Vâng, xin được cảm ơn em rất là nhiều. Tiếp theo đây chắc là xin mời Các bạn học sinh ở bên đây có ai có câu hỏi nào muốn hỏi anh Nick không? Rồi cô mời em nè. Chào anh, em tên là Thanh Tuyền, lớp 11A1. Thì qua bài chia sẻ của anh thì em muốn hỏi là người ta thường nói là không có ai là không vấp ngã. Vậy trong cái quá trình vấp ngã thì mình làm như thế nào để khắc phục những cái sai lầm của mình? You know, failure equals education. Thực ra ấy, vấp ngã và thất bại là người thầy của chúng ta. And sometimes a disability, when you fail, is you not being able to forgive yourself. Và đôi khi chúng ta vấp ngã, chúng ta cảm thấy chúng ta sẽ không bao giờ tha thứ cho bản thân mình. But you can, and you can overcome, and you can learn, and you can continue to change one day at a time. Nhưng chúng ta thực sự vẫn có thể thay đổi bản thân mình được. Chúng ta có thể học được từ sai lầm của mình. Và ngày hôm sau chúng ta sẽ làm khác đi. Everyone fails. Tất cả mọi người đều đã có lần thất bại. I failed. Cả tôi cũng vậy. Everyone falls down. Ai cũng như vậy sẽ có lần vấp ngã. If they don't, Nếu như họ không vấp ngã then they're perfect. thì họ là người hoàn hảo. And I haven't met one perfect person. Và tôi chưa từng gặp một người nào hoàn hảo trên cuộc đời này. And so we all go through different things. Và như vậy chúng ta đều phải trải qua những bước thăng trầm. So first thing Đầu tiên is to not give up on yourself. là đừng bao giờ đầu hàng. You know, life has its ups and downs. Bởi vì trong cuộc sống ý, luôn có lúc thăng trầm.
Make better choices. Hãy cố gắng mình có được những quyết định và những lựa chọn tốt. And make sure that your friends think the same. Và cố gắng làm thế nào đó để bạn bè có thể chia sẻ với mình That về they quyết định want của to be mình good. để cùng nhau tiến bộ. They want to strive for goodness in their lives. Vì tất cả mọi người đều muốn trở thành người tốt. Sometimes Đôi khi our friends influence us a lot. bạn bè chúng ta sẽ có những ảnh hưởng đối với chúng ta rất nhiều. Sometimes our friends, Đôi khi bạn bè của chúng ta what's the point? họ sẽ phản đối bảo chẳng ý gì cả. I'm not going to finish school. Chắc là tôi sẽ bỏ học thôi chứ không đến lúc tốt nghiệp được đâu. I'm not going to try harder. Và chắc là cũng không cố gắng thôi, thì thế là hết sức rồi, không Make cố sure nữa. that you surround yourself with positive people. Hãy cố gắng ý, là khi các bạn chọn bạn chơi ý, làm thế nào để những người bạn xung quanh mình ý, là những người có thái độ sống tích cực And good influence. và có những ảnh hưởng tốt. And when you don't have good influence, Và khi các bạn không có được những ảnh hưởng tốt này find it on the internet. thì hãy tìm nó trên mạng internet. There's a lot of bad things on the internet, Trên internet thì cũng rất nhiều những thông tin xấu, but there's a lot of good things nhưng too. cũng có rất nhiều thông tin tốt trên mạng internet ạ. Look for stories. Hãy tìm kiếm câu chuyện trên mạng internet. There are beautiful inspirational stories in Vietnam from Vietnamese people. Có rất nhiều câu chuyện tuyệt vời, đầy nguồn cảm hứng đến từ chính Việt Nam, từ những con người Việt Nam. And sometimes all you need is a little bit of inspiration. Và đôi khi cái chúng ta cần ý, chỉ cần một chút xíu cái niềm cảm hứng này từ họ. So look for it. Và các bạn hãy tìm kiếm nó nhé. Give yourself a chance. Và cho chính bản thân chúng ta một cơ hội. Forgive yourself Hãy tha lỗi cho chính bản thân mình. and take little baby steps. Và hãy cố gắng đi từng bước nhỏ như em bé vậy hàng ngày. You are young. Em còn trẻ, You're changing. em sẽ có sự thay đổi đấy ạ. Every 6 months, Cứ 6 tháng một lần các bạn sẽ thấy mình thay đổi. you're changing. Cứ 6 tháng một lần. And as you grow Và khi em lớn lên, in your thinking, khi các em nghĩ, in your concept of life, khi các em có được một khái niệm về cuộc sống, in that maturity, và khi các em đạt được cái độ tuổi thanh niên keep on trying. thì hãy cố gắng. You'll learn more Khi đó các em sẽ học được nhiều hơn nữa and you'll get there. và các em sẽ đạt được mục đích của mình. Thank you. Xin cảm ơn em. Xin cảm ơn những lời chia sẻ của anh Nick. Cảm ơn câu hỏi của Thanh Tuyền lớp 11A1. Một câu hỏi nữa từ phía các em học sinh là ai có câu hỏi các em muốn... Rồi, cô ở ngay đây luôn. Rồi xin mời em. Chào anh Nick, em là Nghĩa Thư Bạch Thảo, học sinh lớp 11A1. Em có một câu hỏi đặt ra là theo anh, nạn bạo lực học đường hiện nay đang nổi cộm, anh nghĩ sao về vấn đề này? You know, it's a really good question. Đây là một câu hỏi thực sự hay. Does anyone deserve to be treated with violence? Các bạn thử nghĩ xem có ai trong chúng ta ngồi đây đáng bị đối xử bạo lực không? Is there anything good about violence? Và bạo lực thì có gì là hay? Is there anything good about bullying Và bắt nạt nhau có gì hay? or teasing? Hay trêu chọc nhau có gì hay? No. Không ạ. You know, there's a saying that we say that what goes around comes around. Có một câu ngạn ngữ như thế này, chúng ta gieo gì chúng ta sẽ gặp đấy. Many people Khi một con người ta have what we call a double standard. có được một cái tiêu chuẩn kép ý, tức là cái ứng xử của chúng ta nó không nhất quán, lúc thế này lúc thế khác. Watch this. Các bạn hãy tưởng tượng, If someone at your school is a bully, giả dụ như trong trường của chúng ta có một người chuyên bắt nạt người khác, they're planting seeds thì họ đang gieo những hạt giống of bitterness, về sự đắng cay, of pain, về nỗi đau, of hurt. về những sự tổn thương. If they realize that teasing, there is nothing good about it, Nếu như họ nhận thấy rằng trêu chọc nhau là không có gì hay cả, and they could actually be part of someone's reason why they hate their life so bad, và họ trở thành một cái người mà khiến người ta cảm thấy đã khiến cho cuộc sống của họ thật là tồi tệ. some people think it's cool to tease. Rất nhiều người cho rằng là trêu chọc người khác ý là rất là hay, It's not cool. không hay chút nào. Some people think it's tough. Mọi người cho rằng như thế thì chúng ta tỏ được cái sức mạnh của chúng ta để trêu người khác, bắt nạt kẻ khác, And have a reputation to keep up. và sẽ có được cái danh tiếng của chúng ta để làm như là đại ca trong trường vậy. If Nếu someone decides to keep on teasing in your school, I believe that what goes around comes around. And in 15 years, when they have a 10-year-old child, I think their child will come home crying, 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 crying. They're teasing me. They're punching me. They're giving me violence. You know, what goes around comes around. Don't expect that your child is not teased at school. hãy giả dụ chúng ta ngày nào đến trường cũng bắt nạt những người khác, hành xử bạo lực với người khác,
thì nhân nào quả đấy. 15 năm sau, con chúng ta khi đó sẽ 10 tuổi đến trường, và hãy tưởng tượng xem chúng nó sẽ đi về nhà và nói rằng bố ơi, mẹ ơi, con bị chúng nó đấm, bị chúng nó bạo hành, bị chúng nó trêu chọc ở trường. Và các bạn biết đấy, khi chúng ta gieo cái nhân gì, chúng ta sẽ gặt quả đấy. When you tease someone, Khi chúng ta trêu một ai đó, you tease my brother, thì đó là các bạn đã trêu người anh em của tôi, you tease my sister, đã trêu chị em của tôi, you're teasing someone's child. đã trêu chọc con cái của người khác. So if you're teasing someone's child, Khi các bạn đang trêu chọc con cái của những người khác, get ready thì hãy bỏ ý định đó for đi. someone to tease your child. Vì các bạn sẽ phải chuẩn bị tinh thần khi trong tương lai các bạn có con, sẽ có người khác bạo hành lại con của mình. That's how this life works. Đây